Ok, xin chào các bạn. Như vậy thì một trong những cái dự đoán của mình nó cũng có đã đi theo hướng mình đoán ha. Có nghĩa là ở đầu tuần rồi mình có nhận định là những cái cặp theo USD, ví dụ như là đồng Australia nè, đồng bảng Anh, đồng New Zealand, đồng Euro, nó đã gặp một cái cản động của vùng đường IMA 21 ở chỗ này, và giá đã có một cái phản ứng là nó đi xuống. Các bạn thấy là nó đã có đi xuống ha. Rồi như vậy thì cả một cái tuần rồi giá liên tục 5 cây nến liên tục giảm xuống. Như vậy thì trong tuần rồi thì nếu mà ai mà đầu tuần đây là cái nến đầu tuần nè, ai mà thấy hai đường ma cắt nhau và cứ nói là uptrend mà cứ buy á thì là cũng dễ toan lắm các bạn. Rõ ràng là 5 ngày rồi thì nó đã đi xuống ha. Có những người thì đầu thứ hai ở đây, thứ ba ở đây, thứ tư đây, thấy nó về những cái vùng này bắt đầu là mình muốn mua lại, đúng không, về một cái vùng hỗ trợ. Nhưng mà nếu mà chúng ta nhìn ở những cái khung giờ lớn như khung tuần là thấy là nó đang hướng giảm thôi, và nó đang đụng một cái cản động ở đường IMA 21. Bởi vì sao mà có nhiều bạn hỏi mình là tại sao mình lại nhìn khung lớn như vậy. Mình nhìn khung lớn để mình biết được là nó có khả năng đảo chiều và nó đi theo một cái xu hướng lớn hay không, hay là nó tiếp tục đi lên. Ví dụ như các bạn thấy đây là nó đã có đảo rồi, và như các bạn thấy là đây là một con sóng hồi của thằng đây về rồi. Nó đã hồi về các bạn. Có vài bạn comment nói là mình đánh sóng hồi, nhưng thực sự ra là mình đang đánh sóng đẩy các bạn. Nếu mà chúng ta nhìn ở khung đây thì mình đã sell xuống, kỳ định của mình luôn luôn là sell xuống. Như vậy thì đây là một cái tranh giảm của đây, và đây cũng là một cái tranh giảm của khung tuần. Vì vậy mình đang đánh là đánh khi mà có dấu hiệu kết thúc con sóng hồi. Nếu mà theo reaction á, thì khi mà giá rắc ra khỏi cái vùng này rồi thì nó mới thật sự là đi vào một con sóng đẩy mới của khung giảm, của xu hướng giảm. Hiện tại thì bây giờ nó có thể sẽ là sideways ở hai khung này. Như vậy thì trong tuần sau, những cái khả năng của mình đoán có thể nó sẽ đi sideways ở những cái vùng này trước khi nó đâm xuống và đi lên. Như vậy thì mình không có một nhận định gì khác trong cái xu hướng này. Khả năng nó sẽ là một giai đoạn sideways nếu theo khung tuần hay khung ngày. Bởi vì nếu nhìn theo khung tuần, chúng ta thấy là giá đã từ chối phá lên cái đường IMA 21 và đã đi xuống. Nếu mình nhìn ở cặp Australia thì có thể đoán là nó sẽ tiếp tục vòng vòng ở khu vực này và đi xuống luôn. Tốt nhất đi xuống luôn thì dễ chơi. Như vậy thì nếu mà nhìn ở khung ngày và khung H4 nó sẽ tiếp tục sideways các bạn. Các bạn thấy ở đây là khung ngày vẫn là trong một cái vùng sideways rồi. Ở khung vùng H4 như vậy, H4 đã sideways luôn rồi. H1 như vậy luôn. Như vậy chúng ta phải hết sức thận trọng trong những cái giai đoạn như thế này. Chúng ta nếu mà chơi theo chỉ báo á, những cái khoảng thời gian ngon nhất đó là những cái khoảng thời gian mà khung tuần nó đi như thế này, nó đi rất là mượt ha, nó đi dưới MA 9. Còn những cái giai đoạn mà khung tuần nó đi không có được ngon, ví dụ như những cái đoạn này, đấy, những cái giai đoạn mà nó đi ở giữa hai đường IMA 21 và IMA 9, chúng ta hết sức thận trọng. Chúng ta thấy là nếu mà khung tuần nó có những cái râu như thế này
thì đồng nghĩa với việc là khung ngày nó đi ngang. Các bạn thấy không, nó đi ngang ha, những cái nến này nó đi ngang, nó đi ngang 4 cái nến tuần thôi, có nghĩa là 1 tháng là tương đương với lại là 20 ngày cái nến ngày là nó đi ngang hết các bạn. Mà nó đi, khi mà nó đi ngang như vậy á, đồng nghĩa với việc khung H1, khung H4 rất là lộn xộn, không có xu hướng. Nếu chúng ta rơi vào cái vùng này á, và chúng ta đánh hay chỉ báo á, là những giai đoạn chúng ta sẽ trả tiền cho thị trường. Đó là lý do tại sao giải thích cho những việc mà có những lúc chúng ta ăn rất là nhiều, sau đó chúng ta lại thua và thua là hết luôn. Bởi vì cái giai đoạn đi ngang nó đi cũng khá là lâu, như cái đoạn này đi rất là lâu. Đây, cái đoạn này đi rất là lâu. Chúng ta nhận chúng khi mà nó đi nến, mà nó đi một loạt nến đỏ như thế này á, còn dễ chơi. Còn đây mà nó đi khung ngày, mà nó đi những cái nến xanh đến đỏ xen lẫn nhau như vậy á, là rất là khó chơi đối với chỉ báo. Bởi vì nó đảo chiều liên tục, H1, H4 vừa có hình thành xu hướng tăng, vừa hình thành xong thì nó đi được vài cuộc sống thôi. Cho các bạn xem. Đây, nếu chúng ta chơi hay chỉ báo, những chỉ báo này chúng này chưa rõ ràng, những chỗ này rõ ràng là chúng ta vào lệnh, ở những khúc này ăn chưa được một đủ 1 đến 2 giờ, nó là tiếp tục đảo chiều xuống, đã xuống xong chúng này thì chúng ta vừa xác nhận trên xong, nó lại vừa sẽ đỏ trên không, nó là đi lên. Như vậy những người chơi chỉ báo là những giai đoạn này sẽ là những người mất tiền lại, nếu chúng ta không có kế hoạch và đứng ngoài, hoặc là cứ ham vào lệnh. Nhiều người cứ đang có một cái tư tưởng là vào lệnh hàng ngày đó các bạn, như vậy là cực kỳ nguy hiểm nha. Vào lệnh hàng ngày là nó sẽ dính vào những cái bẫy như thế này, sẽ có những tuần là nó đi lên đi xuống liên tục, đảo chiều liên tục, và những dự báo chúng ta dùng nó sẽ sai hết. Chỉ có những cái giai đoạn này là đi rất là ổn, thì những dự báo sẽ cho chúng ta những điểm vào và có thể cho chúng ta ăn được 1 đến 2 giờ để chúng ta bảo vệ được cái RR của mình. Đối với cặp New Zealand, chúng ta cũng có được một cái kết quả tương tự. Mình đổi con chuột lại ha, con chuột này mình dùng để chơi game á, thành ra là nó hơi kêu. Bây giờ mình đổi là con chuột này cho tiếng nó im lại để chúng ta nói chuyện dễ hơn. Rồi, đối với cặp New Zealand cũng kết quả tương tự, đó là khả năng tuần tới sẽ có những cái đợt, những cái ngày nó đi ngang, tốt nhất thì nó đi xuống luôn, còn không thì nó sẽ đi vòng vòng những cái giai đoạn này, những cái khu vực này. Đây, chúng ta hết sức cẩn thận. Vì vậy thì những cặp này cũng khá là e dè các bạn. Đối với cặp Yên Nhật có vẻ là đi cũng khá ổn ha. Yên thì mình đã đi vào chơi những lệnh này của Yên. Đối với Yên thì mình đã chơi lệnh của này của Yên. Mình đã mua ở đâu đây ha? Mình mua ở cái giá hồi và EMA 9 của khung tuần. Đấy, giá và IMA 9 của khung tuần và giá và IMA 21 của khung ngày của đồng Yên Nhật. Vì vậy mình đã mua ở khúc này ha, mình đã ăn rồi. Thì cái này mình đã show lệnh cho các bạn ở những video trước rồi ha. Rồi, đối với đồng U Canada mình thấy cũng có, nó đi cũng khá là giống đồng Yên Nhật đó các bạn. Đây, những khúc này nè, đầu tuần nào chỉ có những cặp như là bảng Anh, AU, New Zealand, Australia, là những cặp đó nó đang có một cái vấn đề đó. Như vàng đây thì nó đang đi có một cái này thì mình không có đoán được, bởi vì mình cũng ít chơi vàng thôi, mình sẽ tham khảo để kiểm nghiệm phương pháp thôi. Đấy, như vậy thì cái nhận định tuần tới của mình đối với những cặp GU, bảng Anh,
đồng euro, New Zealand, Australia nó sẽ có những cái đợt sideways, những đợt đi ngang tiếp tục trong cái tuần sau. Nếu mà vào lệnh thì mình sẽ ưu tiên vẫn vào lệnh những cái cặp như là Yên, Canada, là mình sẽ vào những cặp đó là chính. Còn những cặp kia mình sẽ vẫn tham khảo các bạn, bởi vì là nó đi ngang như vậy á, đây mà nó đi ngang đồng nghĩa với việc H1, H4 á, nó sẽ có những cái đợt đi ngang như vậy và đảo chiều liên tục. Như vậy thì cái chỉ báo của mình nó sẽ không có đúng nữa, nên mình sẽ không có thể vào lệnh được và tối ưu được cái RR của mình. Có thể các bạn nói là cái tuần này nó giảm nè thì họ đã sale rất là ăn nhiều rồi, đúng, chắc chính xác, nhưng mà qua tuần sau rồi chúng ta có thể sale được không, mình không có chắc đâu các bạn. Đây, cái ngày hôm thứ sáu của hôm nay nó đã có một cái nến này rồi ha, nến này gọi là nến spinning đi, tôi làm là spinning top, nó đã ngưng rồi. Vì vậy thì có khả năng nó sẽ đi lên nữa, hoặc là đi lên một cây nữa hoặc đi xuống, cũng không chừng, không đoán được, nó khó đoán ở những cái vùng này. Rồi, xin chào các bạn nha.